Trong phần tin kinh tế thế giới, bản tin đầu tiên là các nhà lãnh đạo thế giới trong khối NATO chụp hình lưu niệm. Các nhà lãnh đạo NATO chính thức cam kết tăng chi tiêu quốc phòng lên 5% GDP trong thập niên tới với một cảnh báo quan trọng. Mặc dù ngôn ngữ trong thông báo chính thức của họ được công bố hôm thứ Tư đã để lại sự linh hoạt cho các quốc gia phản đối việc tăng mức chi tiêu. Các nhà lãnh đạo tại hội nghị thượng đỉnh NATO ở The Hague, Hà Lan đã tuyên bố trong một tuyên bố chung rằng họ sẽ cam kết đầu tư 5% GDP hàng năm cho các yêu cầu quốc phòng cốt lõi để ứng phó với những thách thức bao gồm mối đe dọa lâu dài do Nga gây ra đối với an ninh Euro-Atlantic. Nhưng những sự lựa chọn ngôn ngữ tinh tế chỉ ra sự bất đồng lớn hơn giữa một số quốc gia về tốc độ mà họ sẽ đạt được con số đó. 2 phần của tuyên bố 5 điểm liên quan đến chi tiêu quốc phòng không sử dụng các bài viết chung như chúng tôi, nhưng sử dụng trong 3 phần khác của bản tuyên bố chung. Thủ tướng Bỉ Bart de Wever nói trước đó hôm thứ Tư rằng nếu Tây Ban Nha được phép thử và đạt được các cam kết quân sự của mình với NATO mà không phải chi ra 5% GDP thì các quốc gia khác cũng có thể làm như vậy. Và nhà lãnh đạo Hungary Viktor Orbán cho biết mức tăng này phụ thuộc vào việc thay đổi các quy định của Liên Âu. Ông Orbán nói với các phóng viên rằng toàn bộ tính toán về quy định ngân sách của Liên Âu phải được thay đổi. Nếu chúng ta giữ nguyên quy định như hiện tại thì không có ai trong Liên minh châu Âu có thể hoàn thành mức chi 5% GDP bất kể họ nói gì. Giá dầu hiện nay rẻ hơn so với trước xung đột Iran-Israel. Dầu đang giảm rất nhiều hiện nay rẻ hơn so với trước xung đột Iran-Israel. Giá dầu giảm mạnh vào ngày thứ Ba và trở lại mức trước xung đột Iran-Israel khi các nhà đầu tư vui mừng trước tin tức về lệnh ngừng bắn, mặc dù mong manh giữa hai quốc gia. Dầu thô Brent chuẩn dầu trên toàn cầu đã giao dịch thấp hơn 4.3% vào sáng sớm thứ Ba, theo giờ miền Đông ở mức là 68.44 Mỹ Kim một thùng. Trong khi dầu thô West Texas Intermediate là dầu chuẩn của Hoa Kỳ cũng giao dịch giảm 4.3% ở mức 65.55 Mỹ Kim một thùng. Các mức này về cơ bản tương đương với giá đóng cửa trước khi Israel phát động một cuộc tấn công chưa từng có vào các cơ sở hạt nhân của Iran vào ngày 13 tháng 6. Cuộc tấn công đó đã gây ra một cuộc xung đột kéo dài 12 ngày, khiến cho hai bên đã bắn một loạt hỏa tiễn vào lãnh thổ của nhau, cũng như sự tham gia trực tiếp của quân đội từ đồng minh lớn nhất của Israel là Hoa Kỳ. Tổng thống Hoa Kỳ Donald Trump đã tuyên bố ngừng bắn vào cuối ngày thứ Hai theo giờ miền Đông Hoa Kỳ, mặc dù vài giờ sau đó Israel cáo buộc Iran vi phạm các điều khoản và tuyên bố sẽ tấn công Iran, trong khi Iran đã phủ nhận những cáo buộc. Thị trường chứng khoán Hoa Kỳ tăng mạnh trong khi các chỉ số chứng khoán tại châu Á cũng tăng cao hơn. Tại châu Âu thì các chỉ số chuẩn cũng tăng. Các nhà phân tích tại Deutsche Bank viết trong một lưu ý vào thứ Ba rằng chúng tôi đã chứng kiến sự hạ nhiệt đáng kể của căng thẳng ở Trung Đông. 12 ngày qua có vẻ sẽ gia nhập danh sách dài các cú sốc địa chính trị, đã chứng minh là gây gián đoạn tạm thời nhưng không có nhiều tác động lâu dài đến thị trường. Lệnh ngừng bắn giữa Israel và Iran đã làm giảm nguy cơ nguồn cung dầu toàn cầu bị gián đoạn. Nhiều nhà đầu tư lo ngại rằng Iran có thể đóng eo biển Hormuz là một tuyến đường thủy quan trọng vận chuyển vào khoảng 1/4 nguồn cung dầu của thế giới, theo số liệu từ cơ quan năng lượng quốc tế. Điều đó hiện nay không còn đe dọa nhiều như trước. Ngân hàng đầu tư Goldman Sachs ước tính rằng giá dầu có thể tăng vọt lên hơn 100 Mỹ Kim một thùng nếu có sự gián đoạn kéo dài đối với eo biển Hormuz này. Trong khi giá dầu đã tăng vọt sau khi xung đột Iran-Israel bắt đầu thì đạt mức cao nhất trong 5 tháng hồi tuần trước, thì hiện nay giá dầu đã giảm mạnh sau khi Iran đã tiến hành các cuộc tấn công hỏa tiễn có mục tiêu và hạn chế vào các căn cứ của Hoa Kỳ ở Qatar. Giá dầu hiện nay đã giảm mạnh và mất giá nhiều nhất trong một ngày kể từ tháng 8 của năm 2022. Nghiên cứu cho thấy nỗ lực tiêm chủng cho trẻ em đang chậm lại trên toàn cầu. Các loại vaccine thông thường đã ngăn ngừa tử vong cho vào khoảng 154 triệu trẻ em trên toàn thế giới trong 50 năm qua. Nhưng hiện nay đã có sự thụt lùi và điều này đã cho phép một số bệnh phát triển, theo một báo cáo vừa được công bố trên tạp chí y khoa The Lancet. Một chương trình tiêm chủng của Tổ chức Y tế Thế giới, tức là WHO, đã tiêm chủng cho hơn 4 tỷ trẻ em. Điều đó đã giúp ngăn ngừa vô số trường hợp mắc bệnh lao, bệnh sởi, bại liệt và các bệnh khác. Nhưng nghiên cứu cho thấy nỗ lực tiêm chủng đang chậm lại và trong một số trường hợp, sự đảo ngược tiến trình. Một nhóm ủng hộ tiêm chủng quốc tế cho biết hơn 100 quốc gia đã chứng kiến sự sụt giảm cho các đợt tiêm chủng thiết yếu cho trẻ em từ năm 2010 cho đến 2019. Điều đó đã tạo tiền đề cho các đợt bùng phát bệnh bại liệt, bạch hầu và sốt vàng da. Các chuyên gia cho biết đại dịch COVID-19 đã làm chậm đáng kể các nỗ lực tiêm chủng vì ngày càng nhiều người ở nhà và tránh đi khám bệnh. Báo cáo trích dẫn các yếu tố khác bao gồm tình hình bất ổn chính trị ở các quốc gia, các vấn đề về khí hậu cũng như là thông tin sai lệch về vaccine. Trong khi đó, Hoa Kỳ đang tiến gần đến kỷ lục về số người mắc bệnh sởi được báo cáo trong một năm kể từ khi căn bệnh này được tuyên bố đã bị xóa sổ hồi năm 2000. Nguyên nhân chủ yếu là do các đợt bùng phát ở những người chưa được chích ngừa bệnh sởi. Hãng Shell phủ nhận các báo cáo rằng họ đang đàm phán để tiếp quản BP. Shell phủ nhận một báo cáo rằng công ty khổng lồ ngành dầu mỏ này đang đàm phán để tiếp quản công ty đối thủ là British Petroleum, viết tắt là BP. Shell cho biết báo cáo của tờ báo The Wall Street Journal đang thúc đẩy sự đồn đoán của thị trường và không có cuộc đàm phán nào đang diễn ra. Hãng tin Bloomberg là đầu tiên đưa tin về sự đồn đoán về việc tiếp quản này hồi tháng 5 năm nay. Công ty BP đã từ chối bình luận. Nếu như hai công ty này sát nhập thì đây sẽ là thương vụ dầu mỏ lớn nhất trong thời hiện đại. BP đang gặp khó khăn và hoạt động kém hiệu quả hơn Shell, nhưng Shell có thể hưởng lợi từ danh mục khí đốt thiên nhiên hóa lỏng của BP.
Bà Anna Wintour từ chức tổng biên tập tạp chí Vogue. Sau hơn 37 năm giữ chức tổng biên tập tạp chí lừng danh Vogue Hoa Kỳ, bà Anna Wintour đã thông báo với nhân viên của mình hôm thứ Năm rằng bà sẽ từ chức. Bà không rời khỏi công ty hoàn toàn, nhưng bà sẽ thu hẹp trách nhiệm và mất đi danh hiệu mang tính biểu tượng này. Kể từ khi đảm nhiệm vị trí này hồi năm 1988, bà Anna Wintour đã tái tạo ấn phẩm thời trang Vogue và khẳng định mình là một trong những người có ảnh hưởng nhất trong ngành thời trang. Bà đã tái tạo ấn phẩm, biến một tạp chí ngày càng kém hấp dẫn thành một thế lực có thể thiết lập và phá hủy cả xu hướng lẫn nhà thiết kế. Mặc dù không nên đánh giá tạp chí chỉ dựa trên trang bìa, nhưng trang bìa của tạp chí Vogue của bà Wintour cho thấy bà không ngại chú ý đến những nhân vật ít được biết đến và tránh xa các chuẩn mực của các tạp chí thời trang cao cấp. Ấn bản đầu tiên của bà xuất bản hồi tháng 11 năm 1988 có sự góp mặt của người mẫu Israel là Michaela Berku trong chiếc quần jeans mài bóng. Lần đầu tiên quần jeans xuất hiện trên trang bìa của tạp chí Vogue. Ấn bản này đã tạo nên giai điệu cho hàng trăm ấn bản sau đó, và Wintour đã tiếp tục đưa ra vô số quyết định biên tập mà những người tiền nhiệm của bà coi là không thể tưởng tượng nổi. Đã qua rồi cái thời chụp ảnh chân dung có kiểm soát trong studio, mà thay vào đó là những tấm hình chụp ngoài trời với thân trên tư thế thoải mái. Năm 1992, bà đã phá vỡ truyền thống kéo dài cả thế kỷ của tạp chí Vogue khi đưa một người đàn ông lên trang bìa. Người đó là Richard Gere, người xuất hiện cùng với Cindy Crawford, vợ của ông vào thời điểm đó. Mặc dù Wintour gắn bó chặt chẽ nhất với tạp chí Vogue, nhưng vào năm 2020 bà đã trở thành giám đốc nội dung của Condé Nast, giám sát tất cả các ấn phẩm của công ty trên toàn cầu, bao gồm cả Vanity Fair, Wired, GQ, Architectural Digest, Bon Appetit và Condé Nast Traveler. Thay vì thông báo nghỉ hưu, sự thay đổi của Wintour cũng như vai trò mới trên phiên bản Vogue Hoa Kỳ là một phần của quá trình tái cấu trúc toàn cầu rộng lớn hơn của công ty. Người thay thế của bà Wintour sẽ đảm nhận một chức danh mới, đó là người đứng đầu nội dung biên tập. Các quốc gia có rượu vang ngon nhất năm 2025 đã được công bố. Nước Pháp đang nâng ly và một lần nữa thống trị thế giới rượu vàng. Pháp đã chiếm thế thượng phong của giải thưởng rượu vang thế giới Decanter 2025, đã giành được 3.200 huy chương và 14 cuộc thi Best in Show. Riêng rượu Champagne đã giành được 27 danh hiệu. Nước Ý và Tây Ban Nha cũng rất mạnh, mỗi nước giành được hơn 2.000 giải thưởng trong năm nay. Canada cũng lọt vào danh sách này với một loại rượu vang đã có giá lên tới 250.000 Mỹ Kim một chai. 10 quốc gia giành được nhiều huy chương nhất còn lại theo thứ tự giảm dần là Úc, Bồ Đào Nha, Nam Phi, Argentina, Croatia, Canada và Chile. Giải thưởng Decanter được coi là cuộc thi rượu vang lớn nhất và có ảnh hưởng nhất trên thế giới. Nền kinh tế Hoa Kỳ đã suy giảm 0.5% trong 3 tháng đầu năm 2025, tăng gấp đôi so với ước tính trước đó của Bộ Thương mại. GDP của quốc gia Hoa Kỳ là một chỉ số kinh tế quan trọng, trước đó được báo cáo là giảm 0.2% trong quý 1 của năm 2025. Con số được điều chỉnh này cho thấy nền kinh tế suy giảm với tốc độ nhanh hơn nhiều so với dự kiến ban đầu. Con số này cũng chỉ ra rằng nỗi lo về thuế quan vào đầu năm 2025 đã gây thiệt hại hơn so với những gì mà các kinh tế gia ghi nhận. Mức xuất cảng của Hoa Kỳ giảm trong tháng 5. Hoa Kỳ đang xuất cảng ít sản phẩm hơn đến những nơi khác. Theo Cục Điều tra Dân số, hàng hóa xuất cảng đã giảm 5.2% vào tháng trước. Sự suy giảm đó diễn ra sau mức tăng 3.5% được báo cáo vào tháng 4, cùng tháng mà mức thuế quan tăng từ chính quyền Trump có hiệu lực. Các phân tích gia cho biết sự sụt giảm trong lĩnh vực xuất cảng đã khiến cho thâm hụt thương mại hàng hóa của Hoa Kỳ tăng hơn 11%. Một làn sóng nhập cảng khi các doanh nghiệp vội vã đưa hàng hóa vào Mỹ trước khi thuế quan toàn diện của Tổng thống Donald Trump có hiệu lực đã đẩy thâm hụt thương mại hàng hóa lên mức cao kỷ lục trong quý đầu tiên năm này, chiếm phần lớn trong tỷ lệ giảm GDP hàng năm là 0.5% trong giai đoạn đó. Cục Dự trữ Liên bang Atlanta dự báo rằng GDP sẽ tăng tốc ở mức 3.4% trong quý này. Với sự dao động từ mức nhập cảng, các kinh tế gia cảnh báo không nên hiểu sự phục hồi dự kiến của GDP là dấu hiệu của sức mạnh kinh tế. Dữ liệu về doanh số bán lẻ, thị trường gia cư và lao động cho thấy hoạt động kinh tế Hoa Kỳ đang chậm lại. Tổng giám đốc điều hành của Southwest Airlines cho biết phòng chờ vào châu Âu đang được xem xét. Hãng hàng không Southwest Airlines đã sẵn sàng nỗ lực tập trung để cố gắng thu hút những du khách chi tiêu nhiều từ các đối thủ cạnh tranh. Tổng giám đốc điều hành Bob Jordan đã nêu ra một ý tưởng trong cuộc phỏng vấn gần đây với CNBC tại một hội nghị của ngành phi trường, bao gồm các phòng chờ ở phi trường, thêm nhiều chỗ ngồi cao cấp hơn và thêm nhiều các chuyến bay quốc tế đường dài hơn. Hãng hàng không này đã trải qua nhiều thay đổi gần đây. Đầu mùa xuân năm nay, Southwest đã thông báo rằng họ sẽ chấm dứt hành lý ký gửi miễn phí, vốn là đặc quyền dễ nhận biết nhất của hãng này. Trước đó thì hãng Southwest cũng đã thông báo rằng họ sẽ loại bỏ chính sách chỗ ngồi mở và bắt đầu bán giá vé hạng phổ thông cơ bản. Jordan cho biết Southwest chưa thấy khách hàng nào rời bỏ hãng kể từ khi họ áp dụng những thay đổi kể trên.
BMW thu hồi 70.000 xe vì nguy cơ đụng xe. Một trục trặc cơ học đã dẫn đến việc thu hồi hơn 70.000 chiếc xe BMW. Theo Cục Quản lý An toàn Giao thông Đường bộ Quốc gia, viết tắt là NHTSA, nhu liệu động cơ điện trong những chiếc xe này có thể ngưng hoạt động, dẫn đến mất công suất chuyển động và có thể gây ra đụng xe. Việc thu hồi bao gồm một số mẫu xe i4, i5, i7 và iX. Các quan chức cho biết các đại lý BMW sẽ khắc phục trở ngại này miễn phí. Theo thông báo thu hồi của cơ quan NHTSA cho biết, thư thông báo về việc thu hồi và sửa chữa dự kiến sẽ được gửi đến chủ xe trước ngày 5 tháng 8. Chủ sở hữu có thể liên lạc với BMW theo số điện thoại 1-800-525-7417. Mã số cho lần thu hồi này là 25V395. Chủ xe cũng có thể liên lạc với điện thoại khẩn về an toàn xe cộ của NHTSA theo số 888-327-4236 hoặc truy cập vào www.nhtsa.gov. Nestle sẽ loại bỏ thuốc nhuộm thực phẩm tổng hợp. Hôm thứ Tư, công ty Nestle cho biết sẽ loại bỏ thuốc nhuộm thực phẩm tổng hợp khỏi các loại thực phẩm và thức uống của mình tại Hoa Kỳ vào giữa năm tới. Các thành phần nhân tạo đã bị Bộ Y tế và Dịch vụ Nhân sinh do Bộ trưởng Robert F. Kennedy Jr. giám sát chặt chẽ. Nestle hiện nay là công ty thực phẩm lớn mới nhất công bố những thay đổi như thế này. Kraft Heinz và General Mills gần đây đã công bố chi tiết kế hoạch loại bỏ tất cả các màu nhân tạo khỏi các sản phẩm của họ được bán tại Hoa Kỳ. Nestle cho biết hiện nay danh mục thực phẩm và thức uống của họ tại Hoa Kỳ có chứa màu tổng hợp. Họ hy vọng sẽ loại bỏ hoàn toàn những loại này trong 12 tháng tới. Vi nhựa từ bao đựng làm ô nhiễm thực phẩm. Bao đựng thực phẩm đang làm ô nhiễm thực phẩm và thức uống của chúng ta bằng các hóa chất độc hại tiềm ẩn từ nhựa. Theo một nghiên cứu mới được công bố hôm thứ Ba trên tạp chí khoa học thực phẩm NPJ. Nghiên cứu mới cho thấy chỉ cần mở các mặt hàng trong cửa hàng tạp hóa cũng có thể làm ô nhiễm thực phẩm của bạn bằng vi nhựa và bằng nano nhựa. Những thứ như là mỡ gói thịt nguội hoặc là phô mai hoặc là mỡ hộp sữa hoặc nước trái cây. Ngay cả chai thủy tinh và lọ có nắp kim loại phủ nhựa cũng có thể làm rò rỉ các mảnh nhựa hết sức nhỏ. Các chuyên gia cho biết nano nhựa rất nhỏ cho nên chúng có thể di chuyển qua mô và máu của chúng ta và phân phối các hóa chất tổng hợp có khả năng gây hại khắp cơ thể của chúng ta. Có những điều mà quý vị có thể thực hiện nhằm giảm thiểu tiếp xúc với nhựa và các hóa chất mà chúng tiết ra. Đó là nếu có thể hãy sử dụng hộp đựng bằng thép không rỉ và thủy tinh, tránh hâm nóng thực phẩm hoặc là thức uống chứa trong bình hoặc hộp bằng nhựa trong lò vi sóng tức là microwave. Mang theo bao đựng tái sử dụng đến cửa hàng tạp hóa, mang theo ly của riêng bạn để uống cà phê đến cửa hàng hoặc là muỗng nĩa bằng kim loại an toàn đến văn phòng, và đừng cho nhựa vào máy rửa chén bởi vì nhiệt độ cao có thể khiến cho hóa chất rò rỉ ra ngoài. Mua ngay trả sau hiện nay có thể ảnh hưởng đến điểm tín dụng của người tiêu dùng. Người Mỹ muốn vay nợ tiêu dùng ngắn hạn đang sử dụng tùy chọn Buy Now Pay Later, tức là mua ngay trả sau cho mọi thứ, từ hàng tạp hóa cho đến đi du thuyền. Nhưng không lâu nữa thì việc tùy chọn mua ngay trả sau có thể ảnh hưởng đến điểm tín dụng của người vay. FICO là công ty phát triển điểm tín dụng Hoa Kỳ được sử dụng rộng rãi nhất, có kế hoạch cho một mô hình điểm tín dụng mới. Mô hình này tính đến dữ liệu cho vay của chương trình mua ngay trả sau để đánh giá khả năng tín dụng của một người. FICO hy vọng mô hình mới sẽ sẵn sàng ra mắt vào mùa thu năm nay. Người thất nghiệp gặp khó khăn hơn trong nỗ lực tìm việc làm. Đối với hầu hết người Mỹ, tìm kiếm việc làm hiện đang mất nhiều thời gian hơn. Dữ liệu mới từ Bộ Lao động Hoa Kỳ cho thấy vào khoảng 236.000 người đã nộp đơn xin trợ cấp thất nghiệp lần đầu trong tuần lễ kết thúc ngày 21 tháng 6. Con số này giảm khoảng 10.000 thưa quý vị so với tuần lễ trước. Tuy nhiên, các đơn trợ cấp thất nghiệp tiếp diễn được nộp bởi những người đã nhận được trợ cấp thất nghiệp trong hơn một tuần đã tăng lên. Trong tuần lễ kết thúc ngày 14 tháng 6, số lượng đơn xin trợ cấp thất nghiệp liên tục đã tăng lên mức cao nhất kể từ tháng 11 năm 2021. Các báo cáo hàng tuần là một chỉ báo tiềm năng về mức thuế quan cao, việc cắt giảm lực lượng lao động liên bang và cắt giảm người nhập cư đang tác động đến nền kinh tế như thế nào. Người Mỹ cần phải có lợi tức 150.000 Mỹ Kim một năm để cảm thấy an toàn về tài chính. Bạn cần kiếm được bao nhiêu tiền để cảm thấy an toàn về mặt tài chính? Theo một cuộc khảo sát mới từ Bankrate, 45% người Mỹ cho rằng họ cần kiếm được 100.000 Mỹ Kim trở lên mỗi năm để cảm thấy thoải mái. 1/4 người Mỹ thì cho biết sẽ cần tới 150.000 Mỹ Kim trở lên để đạt được sự thoải mái. Về mặt khác thì 45% người Mỹ cho biết họ sẽ cảm thấy tự do về tài chính khi kiếm được lợi tức ít hơn 6 con số, bao gồm 34% cho biết họ sẽ cảm thấy thoải mái khi kiếm được ít nhất là 50.000 Mỹ Kim một năm. Nhìn chung, 77% người Mỹ cho biết họ không cảm thấy hoàn toàn an toàn về tài chính và 32% cho biết họ không nghĩ là mình sẽ làm được như vậy. Dựa trên dữ liệu điều tra dân số mới nhất, mức lợi tức gia đình trung bình của Hoa Kỳ trong năm 2023 là vào khoảng 80.000 Mỹ Kim một năm. Đó là điểm giữa về lợi tức. Có nghĩa là một nửa số gia đình Hoa Kỳ có lợi tức cao hơn, nhưng một nửa kiếm được thậm chí còn ít hơn mức 80.000 Mỹ Kim một năm. Thưa quý vị, vừa rồi là các tin về tiêu thụ tại Mỹ. Bàn về ngân sách gia đình, tôi đã Thanh Thảo nhận được câu hỏi của vài khán giả về việc làm sao để tìm được việc làm trong thời điểm hiện nay, và sau đây là phần trả lời đại cương. Tuyển dụng bị đình trệ trong bối cảnh kinh tế bất ổn. Nếu như quý vị đang tìm kiếm một công việc mới thì hãy kiên nhẫn.
Các chuyên gia cho biết các công ty đang mất một thời gian để tuyển dụng nhân viên và sự chậm lại này là do nhiều yếu tố. Thị trường việc làm dường như đang hạ nhiệt. Tháng trước, Cục Thống kê Lao động cho biết Hoa Kỳ đã bổ sung thêm 139.000 việc làm. Tỷ lệ thất nghiệp vẫn ổn định ở mức là 4.2%. Các chuyên gia cho biết có rất nhiều bất ổn về kinh tế tác động đến việc tuyển dụng nhân viên. Don Fay là chủ tịch điều hành Robert Half cho biết sự bất ổn trên thị trường khiến cho quá trình tuyển dụng chậm lại ở cả phía người sử dụng lao động lẫn người lao động. Don Fay làm việc tại công ty tuyển dụng Robert Half. Gần đây họ đã hỏi hơn 2.200 nhà quản lý Hoa Kỳ về việc tuyển dụng nhân viên và thấy rằng 93% cho biết quá trình này mất nhiều thời gian hơn so với 2 năm trước. Và một trong những lý do chính là họ đang quá tải với các ứng viên. Don Fay nói điều này khiến cho mọi người phải xem qua nhiều thông tin và sự yếu lý lịch hơn. Bà Fay cũng nói tình trạng chậm tuyển dụng đang diễn ra ở mọi ngành và không chỉ một số vị trí cấp cao hơn mà ngay cả những vị trí cấp thấp trong một công ty cũng vậy. Vậy thì để làm thế nào để bạn có thể nổi bật giữa những ứng viên khác? Don Fay khuyên rằng bạn thực sự muốn nêu chi tiết về những việc bạn đã hoàn thành, những nỗ lực của bạn đã mang lại kết quả gì, những điều như vậy có xu hướng thực sự nổi bật. Bà Fay cũng nói đừng điền sự yếu lý lịch của bạn bằng một loạt những từ khóa, mà hãy nêu chi tiết về cách bạn đáp ứng thời hạn gấp rút hoặc là thực hiện một dự án dưới ngân sách. Bà Don Fay cũng khuyên bạn nên xin một lời giới thiệu từ một người nào đó làm việc trong công ty nếu có thể được. Và quan trọng nhất là quá trình tuyển dụng có thể mất từ 1 tuần lễ cho đến 6 tháng. Vì vậy, bạn hãy kiên nhẫn. Và đây là khoảng thời gian bạn cần dùng đến tiền để dành trong quỹ khẩn cấp theo kế hoạch quân bình ngân sách đã được đề cập đến nhiều lần. Thông thường thì số tiền lý tưởng trong quỹ tiền khẩn cấp này đủ để trang trải mọi chi phí sinh hoạt gia đình trong từ 3 cho đến 6 tháng hoặc lâu hơn. Điều này sẽ khiến cho quý vị được an tâm trong khi tìm việc làm và chúc quý vị may mắn. Thưa quý vị, quân bình ngân sách gia đình không những giúp chúng ta mang lại hạnh phúc trong tăng gì cũng đỡ lắm. Trong một khảo sát mới đây thì giấc mơ của Hoa Kỳ vẫn tồn tại và phát triển mạnh mẽ khi 70% người trưởng thành tại Mỹ cho biết rằng họ tin họ sẽ đạt được một cột mốc quan trọng hoặc đã đạt được. 30% trong 2.100 người được khảo sát cho báo cáo giấc mơ Mỹ của 2025 cho biết gia đình của họ đang sống trong giấc mơ đó, tăng từ 29% so với năm ngoái. Trong cuộc khảo sát do cái viện tổ chức nghiên cứu của trụ sở tại Washington thực hiện vào tháng 5 thì 39% khác cho biết giấc mơ Mỹ đang nằm trong cái tầm tay của mình. Tầm tay này là vừa tay. Tăng so với mức 38% của 2024. Trong khi chỉ có 30% cho biết giấc mơ Mỹ này là không thể đạt được, giảm so với mức 32% của năm trước. Tự do là lựa chọn cách sống được 83%, được đánh giá là khía cạnh quan trọng của giấc mơ Mỹ. Cuộc sống gia đình bền chặt đứng thứ hai 80%, tiếp theo là khả năng nghỉ hưu thoải mái với 72%, cho rằng điều này là thiết yếu. Đối với 52% người Mỹ, sở hữu nhà vẫn là điều quan trọng nhất, trong khi 45% chỉ biết sự nghiệp thành công là điều bắt buộc, và 34% nêu ra những đóng góp ý nghĩa cho xã hội. Thật đáng kinh ngạc, sự giàu có cuối cùng chỉ có 15% khảo sát của 2025 chỉ biết là điều kiện để đạt được giấc mơ Mỹ, giảm so với 19% trong năm ngoái. Tổng giám đốc điều hành của cái viện nghiên cứu cho biết niềm hy vọng và sự lạc quan của chúng ta thúc đẩy giấc mơ Mỹ. Đến lượt mình thì giấc mơ Mỹ sẽ tiếp tục thử nghiệm mang tên nước Mỹ. Sự thử nghiệm sẽ đạt đến 250 năm, tức năm sau. Gần 1/4 số người tham gia khảo sát năm nay cho biết họ đạt đến được tiến bộ đáng kể hướng tới giấc mơ, nhưng cần thời gian để đạt được. Trong đó 14% cho biết họ đạt được những bước tiến bằng cách khởi nghiệp, sinh con hoặc là mua nhà. 66% số người được hỏi cũng cho biết họ tin rằng hầu hết những người Mỹ vẫn có niềm tin vào giấc mơ Mỹ, tăng 62% so với năm ngoái. Ây da, giấc mơ Mỹ. Bởi vậy anh Tàu Cộng nói thành lập ra một cái giấc mơ Trung Hoa, Maye China 2025. Vì cái giấc mơ Trung Hoa đó mà ông dập te tua. Dập te tua. Thường thường cái thuật ngữ mà giấc mơ Mỹ đó dành cho những người nào biết không? Những người mà thiểu số thôi. Những người minority là bởi vì họ đến cái nước Mỹ này cái thế hệ thứ nhất, thứ hai, thì hy vọng là cuộc sống của họ sẽ better hơn. Thì khi mà cái sự tự hào của nước Mỹ đem trở lại và cái nền kinh tế của Tổng thống Trump và kể cả luôn nhiều thứ khác nhau, thì chúng ta mới biết được đó. Đa phần là một số cái poll, những cuộc thăm dò ý kiến đó nha, rất là chấn động, và đảng Dân Chủ đang đau buồn về điều này. Quý vị thấy cái dòng nó thay đổi chưa? Bắt đầu là mấy mụ già nào mà 65 tuổi trở lên da trắng bắt đầu chuyển ủng hộ cho đảng Dân Chủ. Còn những người nào mà da màu, những người trẻ trẻ, hay kể cả những người nào mà không có bằng cấp đại học nó bắt đầu ủng hộ cho Tổng thống Trump. Tức là nó shift toàn bộ luôn trong cuộc bầu cử của 2024. Chúng ta không cần phải đi nghiên cứu, chỉ ta nhìn vào những cái đoạn mà biểu tình chống Elon Musk thôi, chúng ta thấy toàn cái đám già 65 tuổi trở lên không, mà da trắng rất là nhiều. Hay kể cả luôn cuộc biểu tình No King. Trong một cuộc thăm dò mới nhất từ trung tâm nghiên cứu của Pew đã nêu bật cử tri
đa dạng về chủng tộc và dân tộc ngày càng lớn mạnh cho Tổng thống Trump. Theo cuộc thăm dò của Trung tâm cho biết, mà tổ chức này được gọi là một nghiên cứu về cuộc bầu cử của 2024 dựa trên những cử tri đã được xác định, cho biết Tổng thống Trump đã thu hút được rộng rãi từ cử tri gốc Tây Ban Nha, cử tri da đen và cử tri Á Châu. Cử tri Á Châu. Cái cộng đồng người Việt Nam của chúng ta nó mất rất là nhiều thành viên của đảng Cộng Hòa là thời của ông Bush 2007. Mà có thể là thời của Tổng thống Trump chúng ta đang ghen lại cái lòng tin tưởng của những thành viên này. Cái quận cam nó chết từ 2008 đó quý vị. Bởi vì cuộc khủng hoảng đó tại quận cam rất là nhiều người Việt nhảy lầu. Bởi vì bất động sản. Thành ra họ bắt đầu chống ông Bush kinh khủng luôn họ. Nói chung là đảng Cộng Hòa sụp đổ từ quận cam mà cộng đồng người Việt đa phần là từ 2008 trở đi. Báo cáo phát hiện ra rằng Tổng thống Trump đã thu hẹp đáng kể khoảng cách giữa cử tri gốc Tây Ban Nha, với 51% ủng hộ cho Kamala nhưng 48% ủng hộ cho ông Trump. Một sự thay đổi đáng kinh ngạc của 2020 khi Tổng thống Trump ở mức 36 và Biden ở mức 61. Tổng thống Trump đã tăng 7% sự ủng hộ của cử tri da đen so với 15% cử tri da đen ủng hộ cho ông Trump vào tháng 11, so với mức 8% của 2020. Đặc biệt cử tri Á Châu, mặc dù có xu hướng thiên tả với 57% ủng hộ cho Harris, nhưng đã bỏ phiếu Tổng thống Trump ở mức 40%, so với mức 30% của 2020. Trình độ học vấn cử tri cũng đóng một vai trò lớn. Tổng thống Trump có lợi thế 14 điểm, 56% so với 42% trong số những cử tri không có bằng đại học 4 năm. Trung tâm nghiên cứu Pew báo cáo Tổng thống Trump đã tăng gấp đôi cái biên độ 2016 của mình là những cử tri này. Bà Harris đã giành được chiến thắng các cử tri ủng hộ giáo dục đại học với tỷ lệ 57% so với 41%. Những cử tri sống tại vùng nông thôn cũng bầu cho Tổng thống Trump với tỷ lệ áp đảo 69% và 29%. Trong khi 65% cử tri thành thị bầu cho Harris và chỉ có 33% bầu cho ông Trump. Tổng thống Trump cũng được lòng những cử tri theo đạo và gần 2/3 tức 64% họ tham dự những buổi lễ tôn giáo hàng tháng hoặc nhiều hơn. Ủng hộ cho Tổng thống Trump chỉ khoảng cách 1/3 hay 34% bỏ phiếu cho Harris. Tổng thống Donald Trump cũng giành được phiếu bầu từ nam giới 53 so với 43. Nam giới dưới 40 tuổi chọn ông Trump là 49 và 48. 2020 thì khác biệt là 53 Biden và 43 ông Trump. Cuộc tái đắc cử mang tính lịch sử của Tổng thống Trump và phong trào MAGA nói chung là một sự chào đón nồng nhiệt đối với tất cả những người mà ngôi nhà chung phần lớn là dân Mỹ. Tổng thống tiếp tục nuôi dưỡng cái lòng tự hào dân tộc cần được tôn vinh hàng ngày. Ông rất vinh dự được phục vụ tất cả người Mỹ. Người dân Mỹ đã bỏ phiếu để quay trở lại cái lễ trường tình, và Tổng thống đang thực hiện mọi lời hứa trong cái chiến dịch, được 77 triệu cử tri ủng hộ và đang mở ra một thời đại hoàng kim cho nước Mỹ. Và đó là tin tức. Một số cập nhật quan trọng trong cái trận viện, một cái trận chiến mà sống còn cho sự nghiệp chính trị của Tổng thống Trump và đảng Cộng Hòa. Đặc biệt là cái lời hứa cắt giảm thuế vĩnh viễn lớn nhất chưa từng có trong lịch sử của thế giới. Và đây là cập nhật mới nhất. Đảng Cộng Hòa Thượng viện đã sửa đổi dự luật thuế của Tổng thống Trump để giành chiến thắng trước những người phản đối, hướng tới việc thông qua ngày 4 tháng 7. Các thượng nghị sĩ của Đảng Cộng Hòa đã công bố cái phiên bản sửa đổi của cái gói thuế trị giá 4.2 nghìn tỷ đô la của Tổng thống Trump vào sáng ngày thứ Bảy, đưa ra những nhượng bộ có cái mục tiêu về khấu trừ thuế của tiểu bang, chính sách Medicaid, cái điều khoản năng lượng tái tạo trong nỗ lực đoàn kết phe của họ trước thời hạn 4 tháng 7 do Tòa Bạch Ốc đặt ra. Cái bản dự thảo cập nhật phản ánh sự thỏa hiệp giữa các phe của Đảng Cộng Hòa tại cái Thượng viện đã gây ra tranh cãi nhiều tuần về việc cắt giảm mạnh mẽ chương trình an sinh xã hội như thế nào, và liệu có nên hủy bỏ các ưu đãi năng lượng sạch vừa ban hành dưới thời chính quyền của Biden hay không. Nếu được thông qua, dự luật này sẽ đóng một cái vai trò là trọng tâm trong chương trình nghị sự kinh tế nhiệm kỳ 2 của chính quyền Tổng thống Trump. Lãnh đạo phe đa số tại Thượng viện ông John Thune thì chữ Thune thường thường mà chữ thà mà trong tiếng Anh mà chúng ta đọc mà thấy cái lưỡi nó phải nằm chính giữa hai cái răng theo mà đúng thuật ngữ là đọc Anh văn, nhưng mà tiếng Việt chúng ta chữ thà chúng ta lục cái lưỡi vô trong. Mr. Thune, ok. Mr. Thune này thì so far thì có vẻ như rất là khác với lại ông Mr. China, thì tôi hy vọng rằng là chúng ta không đặt lộn cái niềm tin.
Phe lãnh đạo đa số Thượng viện là ông Thung tuyên bố rằng việc bỏ phiếu dự luật sẽ bắt đầu vào đầu chiều của thứ Bảy, tức là ngày 28 tháng 6 của 2025. Và cuộc bỏ phiếu cuối cùng có khả năng diễn ra sớm nhất là ngày Chủ nhật, là ngày 29 tháng 6 của 2025. Nếu có dự luật được Thượng viện thông qua thì các nhà lãnh đạo của Đảng Cộng Hòa đã chỉ ra rằng họ đã triệu tập những thành viên Hạ viện trở lại Washington đầu tuần tới với hy vọng sẽ gửi một cái dự luật đến bàn làm việc tổng thống trước ngày độc lập. Tuy nhiên vẫn chưa chắc chắn liệu tất cả 50 thượng nghị sĩ của Đảng Cộng Hòa có sẵn sàng ủng hộ cái biện pháp này hay không. Thượng nghị sĩ Ron Paul của tiểu bang Wisconsin nói vào ngày thứ Bảy trên chương trình của Fox News rằng ông sẽ phản đối việc bắt đầu tranh luận về cái dự luật ngay lập tức với lý do cần thêm cái thời gian. Đây là một dự luật quan trọng, ông Johnson nói, không cần phải vội vàng. Để giải quyết cái mối đương nhiên là lo ngại từ những người Cộng Hòa tại Hạ viện đại diện cho những tiểu bang mức thuế cao. Dự thảo mới sẽ tăng cái mức khấu trừ thuế tiểu bang và địa phương, được viết tắt là SALT, từ 10.000 đô la lên 40.000 đô la trong 5 năm. Mức khấu trừ sẽ trở lại cái mức ban đầu sau đó, và mức tăng khiêm tốn 1% hàng năm trong cái giai đoạn tạm thời. Mức khấu trừ sẽ bắt đầu được loại bỏ dần đối với người nộp thuế có thu nhập hàng năm trên 500.000 đô la. Một điều khoản Hạ viện nhằm để hạn chế cái giải pháp thay thế SALT được các doanh nghiệp chuyển sử dụng để xóa khỏi cái văn bản, trong khi những người bảo thủ tài chính chỉ trích cái thỏa hiệp là hào phóng. Thỏa thuận này dự kiến sẽ bảo đảm sự ủng hộ của những người Cộng Hòa ở các quận dao động được tòa Bạch Ốc xác nhận. Đảng Cộng Hòa tại Thượng viện cũng đã bỏ bãi cái thuế C1899 gây tranh cãi đối với những công ty và những nhà đầu tư nước ngoài lo ngại phố Wall và yêu cầu Bộ trưởng Tài chính Scott Bessent từ bỏ. Đó gọi là cái thuế trả thù, thuế mà giống như là cái thuế mình trả đũa lại cái đám phố Wall. Dự luật này sẽ vĩnh viễn khóa việc cắt giảm thuế cá nhân và doanh nghiệp được ban hành lần đầu tiên vào 2017, đưa các khoản giảm thuế tạm thời mới cho những người lao động nhận trên tiền tiếp, những người cao tuổi, những người mua chiếc ô tô đầu tiên hay là mua ô tô nói chung. Để ủng hộ được những người Cộng Hòa, dự luật đã sửa đổi tạo ra một quỹ bệnh viện nông thôn trị giá 25 tỷ đô la nhằm mục đích để giảm thiểu tác động của việc cắt giảm chi tiêu của Medicaid, mà những người chỉ trích cảnh báo có thể đe dọa các dịch vụ ở khu vực chưa được phục vụ đầy đủ. Thượng nghị sĩ Susan Collins của tiểu bang Maine đã thúc đẩy việc phân bổ 100 tỷ đô la, nhưng vẫn chưa bình luận liệu cái quỹ nhỏ hơn này có nhận được sự ủng hộ của bà hay không. Cái phiên bản mới trì hoãn tác động đầy đủ của mức giới hạn 3.5% đối với thuế của nhà cung cấp Medicaid của tiểu bang từ năm 2031 đến 2032. Cái mức giới hạn này sẽ bắt đầu áp dụng dần vào 2028, chỉ áp dụng cho những tiểu bang đã mở rộng Medicaid theo có đạo luật chăm sóc giá cả phải chăng. Ngoài ra, dự luật này còn áp đặt các yêu cầu công việc đối với những người nhận Medicaid, sẽ yêu cầu những người được hưởng lợi từ mở rộng ACA phải đóng góp cho việc chăm sóc sức khỏe của họ thông qua là đồng thanh toán hoặc là khấu trừ. Cái đảng Cộng Hòa đang đẩy nhanh việc loại bỏ dần các khoản tín dụng thuế cho dự án năng lượng gió và mặt trời. Hiện yêu cầu các dự án thay đổi như vậy hoạt động hoàn toàn vào cuối của 2027 để đủ cái điều kiện. Thay vào đó, được cho là Tổng thống Trump ủng hộ có thể tác động đến công ty như Extra Energy, nhà năng lượng phát triển tái tạo lớn nhất quốc gia. Lãnh đạo đảng Dân Chủ tại Thượng viện Chuck Schumer đã chỉ trích sự thay đổi này, cảnh báo trên mạng xã hội rằng việc hủy bỏ sẽ làm tăng hóa đơn tiền điện và gây nguy hiểm cho hàng trăm ngàn việc làm. Dự luật này cũng chấm dứt khoản tín dụng thuế xe điện trị giá 7.500 đô la, sớm hơn so với phiên bản trước đó được đề xuất, chấm dứt sau ngày 30 tháng 9 của 2025, bao gồm cả xe điện qua sử dụng và xe điện thương mại. Một điều khoản được khôi phục trong cái dự thảo cho phép bán tới 1.2 triệu mẫu Anh trên đất của liên bang, trên 11 tiểu bang phía Tây để phát triển nhà ở và cộng đồng. Tuyệt vời! Dự luật này sẽ bắt đầu bung đất của liên bang cho những nhà đầu tư, mà nếu mà thật sự ai mà làm việc bất động sản, đây là cơ hội tuyệt vời để vì có thể auction out những cái đất của cái liên bang 1.2 triệu mẫu này trong 11 tiểu bang phía Tây để phát triển nhà ở và cộng đồng. Đó là cách mà Tổng thống Trump đã từng có một cuộc rally trên Las Vegas, không ai còn nhớ. Tổng thống Trump hứa hẹn về vấn đề nếu mà ông đắc cử đó nhau sẽ làm việc trực tiếp với tiểu bang Nevada để làm gì? Để khai phóng toàn bộ cái đất của liên bang để cho nhà thầu có thể xây dựng nhà ở nhiều hơn để giảm cái giá của bất động sản. Một biện pháp do thượng nghị sĩ Mike Lee của Utah thúc đẩy.
Kế hoạch này có thể huy động tới 6 tỷ đô la nhưng phải đối mặt với sự phản đối từ những thượng nghị sĩ của đảng Cộng hòa của tiểu bang bị ảnh hưởng. Khoản tín dụng thuế cho sản xuất hydro ban đầu dự kiến sẽ kết thúc vào năm nay, hiện sẽ tiếp tục đến 2028 cho các dự án bắt đầu trước thời điểm đó. Dự luật bao gồm các khoản cắt giảm mạnh đối với nguồn tài trợ cho Cục Bảo vệ Tài chính người tiêu dùng và những chương trình hỗ trợ thực phẩm của liên bang, đồng thời tăng phân bổ cho bức tường của biên giới Hoa Kỳ và Mexico. Dự luật bảo toàn 15 triệu đô la tiền tài trợ là một lực lượng đặc nhiệm để nghiên cứu các giải pháp thay thế cho chương trình nộp thuế trực tuyến của IRS, mặc dù nó bỏ đi ngôn ngữ sẽ chấm dứt hoàn toàn dịch vụ nộp hồ sơ miễn phí. Một thất bại đối với các nhà cung cấp phần mềm thuế như là Intuit. Wow, Intuit này, nếu dự luật này thông qua tôi nghĩ là Intuit sẽ có vấn đề đây. Đề xuất đánh thuế chuyển tiền, đề xuất đánh thuế chuyển tiền người không phải là công dân được giảm từ 3.5% xuống 1%. Đây là một chiến thắng cho công ty như là Western Union và MoneyGram. Cuối cùng dự luật này sẽ nâng trần nợ công thêm 5.000 tỷ đô la, một hành động nhằm để ngăn chặn nguy cơ vỡ nợ liên bang xảy ra vào tháng 8 của 2025. Với sự chia rẽ nội bộ của đảng Cộng hòa vẫn đang âm ỉ, con đường dẫn đến thông qua cuối cùng vẫn chưa chắc chắn. Tuy nhiên, cái ngày độc lập đang đến gần thì các đảng viên đảng Cộng hòa Thượng viện đang đặt cược rằng sự nhượng bộ mới sẽ thống nhất hàng ngũ của họ. Có người trên live chat nói em nghĩ cái bill này không qua được đâu. Tôi khẳng định sẽ được thông qua. Tôi nghĩ là nó sẽ được thông qua. Và tụi nó đang diễn thôi. Thật sự tụi nó đã nằm âm thầm ở trong. Và tụi nó muốn thông qua thì tụi nó đang diễn để làm gì biết không? Để giống như là tụi nó cho Tổng thống Trump một cái ơn nghĩa thôi, chứ thật sự tụi nó mà không thông qua thì sự nghiệp chính trị của tụi nó cũng như chấm hết cho 2028 nếu mà đứa nào tranh cử trở lại. Tôi nghĩ sẽ thông qua, tin tôi đi. Cứ an tâm về điều này. Bắt buộc rồi. Cái kiểu này là cái kiểu mà giống như là ngài Tổng thống ơi, ngài còn nhớ hay đã quên? Ngài có nhớ lúc mà ngài đấu tranh cho cái dự luật này, tôi là người giúp đỡ ngài. Bây giờ ngài phải dẫn tôi đi ăn phở. Dẫn tôi đi ăn phở dữ vậy. Thì thường mấy cái đứa mà nó yếu cái quyền lực các quý vị, nó có cơ hội nó sẽ thể hiện mình để làm gì nó, chứ là giống như nó là quan trọng cái đinh. Đúng rồi, có người nói đúng rồi, làm éo. Trong khi đó thì bà Bộ trưởng Bộ Nông nghiệp, bà nói rằng nông dân sẽ chiến thắng với cái dự luật tốt đẹp này. Nông dân và chủ trang trại của đất nước chúng ta đã sẵn sàng đặt cái nước Mỹ lên hàng đầu. Hơn 97% các quận nông nghiệp của chúng ta đã bỏ phiếu cho Tổng thống Trump. Vào tháng 11 năm ngoái, và ông sẽ không bao giờ quên cam kết của họ đối với chương trình nghị sự của ông. Bây giờ là lúc đưa ra chương trình nghị sự đó và thực hiện. Dự luật One Triple B sẽ hoàn toàn thúc đẩy tăng trưởng kinh tế, khôi phục sự lành mạnh về tài chính, với mức cắt giảm thuế lớn nhất trong lịch sử cho tầng lớp lao động trung lưu, lao động tại Mỹ, tăng tín dụng cho trẻ em, tài khoản tiết kiệm Trump dành cho em sơ sinh, giảm thuế lịch sử cho người cao tuổi, không đánh thuế tiền tiếp, tiền làm tiếp già. Mọi gia đình Mỹ đều được hưởng lợi từ One Triple B. Dự luật này sẽ không phục vụ cho ai nhiều hơn các gia đình nông dân của quốc gia chúng ta. One Triple B cắt giảm thuế cho nông dân hơn 10 tỷ đô la, ngăn thuế thừa kế đánh vào 2 triệu trang trại do gia đình sở hữu. Nếu không thì mức miễn trừ của họ sẽ bị cắt giảm hơn một nửa. Cùng với việc củng cố mạng lưới an toàn trang trại cho người sản xuất để bảo vệ họ trước những tổn thất về kinh tế đáng kể, vốn chưa được đề cập từ 2014. One Triple B còn giúp các công cụ quản lý rủi ro trở nên dễ tiếp cận hơn vào thời điểm rủi ro đáng kể do chính quyền trước đã bỏ bê cộng đồng nông thôn của chúng ta. Dự luật này cũng giúp 98% các hoạt động nông nghiệp được đánh thuế theo tỷ lệ thuế cá nhân của chủ sở hữu bằng cách bảo vệ các khoản khấu trừ cho doanh nghiệp nhỏ. Vì ngành nông nghiệp tận dụng một phần trong tổng số khoản khấu trừ cho doanh nghiệp nhỏ trên toàn nền kinh tế, nên việc One Triple B tăng gấp đôi các khoản khấu trừ từ 1,79 lên 2,5 triệu đô la sẽ mang lại sự cứu trợ lớn cho hoạt động nông nghiệp trên toàn quốc. Việc gia hạn khoản khấu trừ thu nhập doanh nghiệp đủ điều kiện theo mục 199A sẽ giúp các nông dân tiết kiệm hàng ngàn đô la mỗi năm. One Triple A cũng sắp xếp lại chương trình hỗ trợ dinh dưỡng SNAP theo sứ mệnh của Tổng thống Trump là cắt giảm sự lãng phí, sự gian lận và lạm dụng trên toàn cái bộ máy hành chính của liên bang, và bất kỳ ngày nào USDA, tức Bộ Nông nghiệp, chỉ cần 265 triệu đô la chỉ riêng cho các chế độ phúc lợi SNAP, không bao gồm 15 chương trình dinh dưỡng tại các bộ.
năm 2023 hơn 11 tỷ đô la tiền thanh toán SNAP đã được phát hành. Dự luật tập trung vào việc tăng cường trách nhiệm giải trình đối với những cá nhân hoặc tiểu bang quản lý cái chương trình SNAP. Để cho quá trình tràn lãng phí truyền tới của người dân, One Triple B đã triển khai chương trình chia sẻ chi phí của tiểu bang theo tỷ lệ thanh toán của mỗi tiểu bang. Chương trình sẽ được khuyến khích các tiểu bang chỉ phân phối tiền SNAP cho những người đủ điều kiện. Dự luật này cũng mở rộng các yêu cầu về công việc đối với những người lớn, khỏe mạnh, không có người phụ thuộc. Phúc lợi nên là một bàn tay giúp đỡ chứ không phải là con đường dẫn đến sự phụ thuộc suốt đời. So với 4 triệu việc làm có sẵn trên khắp cả nước, các yêu cầu về công việc của SNAP sẽ khôi phục lại phẩm giá công việc. Với sự lãnh đạo của Tổng thống Trump, việc sử dụng tiền thuế của người dân một cách bất cẩn sẽ chấm dứt để USAID có thể tập trung nguồn lực của mình vào việc phục hồi các cộng đồng nông thôn, nâng cao đời sống của gia đình nông dân, cung cấp thực phẩm, nhiên liệu và chất xơ cho quốc gia vĩ đại của chúng ta. One Triple B cuối cùng sẽ chấm dứt trợ cấp của người nộp thuế cho việc di cư hàng loạt bằng cách bảo đảm chỉ có công dân của Hoa Kỳ và những người thường trú nhân thẻ xanh mới đủ điều kiện nhận chương trình Food Stamp. Một chương trình hỗ trợ thực phẩm của chúng tôi được tài trợ bởi người Mỹ cho người Mỹ. Dự luật này đặt người Mỹ lên hàng đầu bằng cách cung cấp hỗ trợ cho những người cần phải giúp đỡ khi vẫn làm đúng với những người nộp thuế chăm chỉ. Trong một thập niên tới thì One Triple B sẽ tăng cường mạng lưới an toàn giao thông cho nông thôn, bảo hiểm mùa màng và các chương trình của thương mại. Những thay đổi này đối với những hỗ trợ nông trại sẽ cho phép USDA quay trở lại với sứ mệnh cốt lõi của mình, đặt nông dân lên hàng đầu và khôi phục sự thịnh vượng nông thôn trên khắp cả nước. Tại USAID, chúng tôi đang làm việc mỗi ngày thay mặt cho nông dân, chủ trang trại của mình để bảo đảm chương trình nghị sự nước Mỹ trên hết của Tổng thống Trump sẽ mang lại sự thịnh vượng cho các thế hệ mai sau.